Ordering food at a restaurant. Kêu đồ ăn tại nhà hàng. 1. Getting started. 1. Bắt đầu. Good evening. May I see the menu, please? Good evening. May I see the menu, please? Chào buổi tối. Tôi có thể xem thực đơn được không? Of course, here's the menu. Of course, here's the menu. Tất nhiên rồi, đây là thực đơn ạ. Are you ready to order drinks, or would you like a few minutes? Are you ready to order drinks, or would you like a few minutes? Chị đã sẵn sàng gọi đồ uống chưa, hay chị muốn vài phút nữa? 2. Ordering drinks. 2. Gọi nước uống. I'll have a glass of red wine, please. I'll have a glass of red wine, please. Xin cho tôi một ly rượu vang đỏ. Certainly, a glass of red wine. How about you, sir? Certainly, a glass of red wine. How about you, sir? Dạ, một ly rượu vang đỏ. Còn anh thì sao? I'll have a Coke, please. I'll have a Coke, please. Làm ơn cho tôi một cốc Coca-Cola. 3. Appetizers. 3. Món khai vị. We'd like to start with the garlic bread. We'd like to start with the garlic bread. Chúng tôi muốn bắt đầu với bánh mì tỏi. Garlic bread as an appetizer. Will that be all for starters? Garlic bread as an appetizer. Will that be all for starters? Bánh mì tỏi làm món khai vị. Chị có muốn thêm gì không? 4. Main course. 4. Món chính. For the main course, I'll have the chicken Alfredo spaghetti. For the main course, I'll have the chicken Alfredo spaghetti. Cho món chính, tôi sẽ gọi món mì ý gà Alfredo. Chicken Alfredo spaghetti. Excellent choice. And for you, sir? Chicken Alfredo spaghetti. Excellent choice. And for you, sir? Mì ý gà Alfredo, sự lựa chọn tuyệt vời. Còn anh? I'll go with the grilled salmon, please. I'll go with the grilled salmon, please. Tôi sẽ gọi món cá hồi nướng. 5. Side dishes. 5. Món ăn kèm. Can I have a side of mixed vegetables with my spaghetti? Can I have a side of mixed vegetables with my spaghetti? Tôi có thể ăn kèm rau trộn với mì ý được không? Of course, mixed vegetables as a side. Of course, mixed vegetables as a side. Tất nhiên là có rau trộn ăn kèm. 6. Special request. 6. Yêu cầu đặc biệt. Could I get the dressing on the side, please? Could I get the dressing on the side, please? Tôi có thể để nước chấm salad riêng được không? Certainly, dressing on the side. Is there anything else you'd like to add? Certainly, dressing on the side. Is there anything else you'd like to add? Chắc chắn rồi, nước chấm salad riêng. Còn điều gì khác chị muốn thêm vào không? 7. Dessert. 7. Tráng miệng. Are you interested in dessert tonight? Are you interested in dessert tonight? Anh chị có muốn thử món tráng miệng không? Yes, I'll have the chocolate cake, please. Yes, I'll have the chocolate cake, please. Vâng, làm ơn cho tôi bánh sô-cô-la. How about you, sir? How about you, sir? Còn anh thì sao ạ? I'll skip dessert, thank you. I'll skip dessert, thank you. Tôi sẽ bỏ qua món tráng miệng, cảm ơn. 8. Compliments and complaints. 8. Khen ngợi và khiếu nại. This meal is delicious. Please compliment the chef. This meal is delicious. Please compliment the chef. Bữa ăn này ngon quá. Hãy khen đầu bếp nhé. I'm sorry, but my food is cold. Can you heat it up, please?
I'm sorry, but my food is cold. Can you heat it up, please? Xin lỗi, đồ ăn của tôi nguội rồi. Em có thể hâm nóng lại được không? Certainly, I will heat it up for you. Certainly, I will heat it up for you. Chắc chắn rồi, tôi sẽ hâm nóng nó cho anh. 9. Check and payment. 9. Thanh toán và trả tiền. Can we get the check, please? Can we get the check, please? Xin vui lòng cho chúng tôi lấy check được không? Certainly, I'll bring it right over. How would you like to pay? Certainly, I'll bring it right over. How would you like to pay? Dạ, tôi sẽ mang đến ngay. Anh chị muốn thanh toán bằng cách nào ạ? 10. Saying goodbye. 10. Nói lời tạm biệt. The service here is excellent. Thank you. The service here is excellent. Thank you. Dịch vụ ở đây thật tuyệt vời. Cảm ơn. You're very welcome. Have a great evening. You're very welcome. Have a great evening. Không có gì ạ. Chúc anh chị một buổi tối vui vẻ. Nếu bạn thích video của chúng tôi, xin like, chia sẻ và đăng ký kênh. Cảm ơn bạn đã xem.